Retinol được gọi là thần dược cho làn da thì ai cũng biết rồi, hẳn bạn cũng từng nghe qua hoặc là đã từng dùng. Nhưng không ít các chị em vẫn còn ngại dùng chỉ vì lỡ nghe lời đồn thần dược nhưng khó tính lắm. Khó tính thì đúng là khó rồi đó, nhưng mà không phải là không có cách trị. Hôm nay hãy cùng Châu tìm hiểu về những công năng tuyệt vời của Retinol, cùng hướng dẫn cho bạn thật chi tiết những lưu ý để sử dụng Retinol an toàn. Đảm bảo xem xong clip này, ngay cả các bạn lần đầu sử dụng cũng sẽ yên tâm và tự tin để chinh phục loại thần dược khó tính này. Rất vui gặp lại các bạn tại kênh của Châu nên chia sẻ những kiến thức làm đẹp khoa học và an toàn. Như các bạn cũng biết, Retinol là thành phần làm đẹp lên ngôi trong những năm gần đây. Đây là một loại dược liệu dưỡng xuất vitamin A. Nhóm này còn có tên gọi chung là retinol. Ngoài retinol được sử dụng phổ biến trong mỹ phẩm và dược phẩm bởi các công dụng làm đẹp tuyệt vời, còn có retinoin, retin A, tazarotene và adapalene được sử dụng phổ biến trong trị liệu y và dược học. Cũng vì là dưỡng xuất vitamin A cho nên retinol cũng có tên gọi thông dụng là vitamin A, vitamin A. Nếu bạn đã ngoài 30 rồi thì hãy cân nhắc việc sử dụng retinol như một người bạn đồng hành thân thiết đi. Nói như vậy không có nghĩa là ở độ tuổi trẻ hơn thì không cần dùng. Vì từ sau 20 tuổi thì da của chúng ta đã bắt đầu có những dấu hiệu lão hóa không mời mà đến. Đừng đợi thấy rồi mới tin. Retinol chính là vị cứu tinh giúp cho làn da của bạn hồi sinh và lão hóa ngược. Làn da ở độ tuổi nào cũng sẽ đều thèm muốn những công dụng thần thánh của retinol. Và đó là những công dụng gì? Hãy cùng Châu tìm hiểu nhé. Thứ nhất là thánh lão hóa ngược. Retinol có thể giúp cho chúng ta xóa mờ các nếp nhăn da cũng như các rãnh lão hóa hình thành ở hai bên khóe miệng. Và đây là những dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy sự lão hóa trên gương mặt. Không những vậy, retinol còn giúp ngăn chặn sự phát sinh các nếp nhăn da. Thứ nhì đó là kích thích sản sinh collagen. Đã giúp làm mờ vết nhăn rồi mà còn giúp cân bóng da nữa, đó chính là retinol đấy. Làn da sẽ được kích thích để tái tạo, sản sinh collagen tự nhiên, thành phần không thể thiếu trong cấu trúc của da, giúp cho làn da căng bóng, tăng độ đàn hồi và trẻ hóa. Công dụng khác của retinol đó là giúp cải thiện mụn. Retinol sẽ giúp hạn chế sebum. Sebum tức là loại dầu thừa bám trên bề mặt da khi bí da, giúp điều độ hoạt động tiết dầu của da, từ đó hạn chế mụn. Không chỉ có vậy, retinol còn sẽ giúp thúc đẩy quá trình turnover là quá trình thay da của da diễn ra một cách thuận lợi và giúp loại bỏ lớp tế bào da chết gây nghẽn lỗ chân lông. Do đó sẽ hữu ích trong việc cải thiện tất cả các loại mụn, từ mụn ẩn cho đến mụn đầu trắng, mụn đầu đen hay là mụn viêm. Một công dụng khác của retinol nữa đó là giúp cải thiện làn da xỉn màu, bởi vì retinol có khả năng hòa tan lớp tế bào sừng chết bám trên bề mặt da, nhờ đó sẽ giúp cho làn da trở nên tươi sáng hơn. Retinol sẽ giúp cải thiện các đốm sẫm màu gây ra do tuổi tác, do tiếp xúc với tia tử ngoại, do lão hóa. Ngoài ra, retinol còn giúp mịn và căng da nữa. Thông qua việc tẩy tế bào chết và kích thích sản sinh tế bào mới thì retinol sẽ đẩy lùi các lớp da sần sùi bám trên bề mặt da để đem đến một làn da mới trơn mướt. Đồng thời việc kích thích tạo ra collagen tự nhiên cho da của retinol cũng sẽ đem đến kết quả là một làn da mới căng bóng và có độ đàn hồi. Nãy giờ Châu đã kể ra biết bao nhiêu là công dụng đáng tiền chỉ trong một thành phần duy nhất, đó là retinol. Nhưng mà như Châu có nói, retinol, loại thần dược này cũng vang danh không kém bởi vì cái sự khó tính của nó. Vì sao nó lại mang tiếng là khó tính và phải lưu ý gì khi sử dụng retinol đây? Chúng ta qua phần tiếp theo nhé. Một số bạn khi sử dụng retinol cảm thấy không hợp hay không hiệu quả, buông bỏ giữa chừng. Điều này thật là phí bởi vì các bạn chưa hiểu rõ cái tính khó chịu của loại thần dược này. Lưu ý thứ nhất đó là retinol có thể gây khô rát da hoặc gây kích ứng châm chích da khi được đưa vào liệu trình chăm sóc da một cách quá đường đột. Vì vậy trong nhiều trường hợp, retinol thường được khuyên sử dụng là tăng dần lượng sử dụng. Ví dụ như đầu tiên các bạn chỉ dùng retinol 1 đến 2 lần một tuần, sau đó tăng dần lên dùng mỗi ngày. Tốc độ tăng dần tần suất sử dụng như vậy nhanh hay chậm cũng phụ thuộc vào cơ địa khác nhau của mỗi người. Vì cũng có người tuy là mới sử dụng lần đầu và dùng mỗi ngày luôn vẫn không bị kích ứng gì cả, nhưng ngược lại cũng có những người chỉ cần dùng nhiều một chút thôi là cảm thấy da của mình hơi bị châm chích. Do đó chúng ta hãy bắt đầu với tần suất ít và sau đó tăng dần
để xem phản ứng của làn da mình và điều chỉnh cho hợp lý. Một lưu ý thứ hai nữa đó là các bạn cũng nên nhớ rằng không phải ai mới sử dụng retinol cũng sẽ gặp những phản ứng tiêu cực ban đầu đâu. Nếu mà có thì làn da cũng chỉ mất một thời gian rất ngắn, có thể là một vài lần sử dụng thôi để có thể trở nên thích ứng và bình thường trở lại. Có một số bạn sử dụng retinol bị kích ứng và cho rằng là do da của mình không hợp với retinol. Điều này là không đúng, không hoàn toàn chính xác. Bởi vì một lọ mỹ phẩm đâu chỉ chứa retinol mà nó là sự phối hợp của hơn hàng chục loại thành phần khác nhau. Do đó nếu bạn bị kích ứng thì chưa chắc là do kích ứng bởi retinol mà có thể là do kích ứng bởi một hợp chất hóa học nào khác dễ gây kích ứng nằm trong lọ mỹ phẩm đó. Do đó nếu làn da của bạn vốn nhạy cảm thì bạn hãy chọn một sản phẩm retinol nhưng được làm từ công thức sạch phi hóa chất. Bằng cách đó bạn vẫn có thể tận hưởng được những tinh túy do retinol mang lại mà lại không phải vướng bận về chuyện là da có thể bị kích ứng do các hợp chất hóa học khác gây ra. Lưu ý thứ ba rất quan trọng đó là khi sử dụng retinol thì các bạn hãy nhớ chống nắng đầy đủ, bởi vì retinol có thể khiến cho làn da trở nên mẫn cảm hơn với ánh nắng. Tuy nhiên retinol hoàn toàn an toàn để có thể sử dụng được cả ban ngày lẫn ban đêm các bạn nhé. Thứ tư đó là không nên dùng retinol cho phụ nữ mang thai hoặc đang cho con bú. Tuy retinol là một thành phần có công năng rất thần thánh nhưng mà trong giai đoạn mang thai thì chúng ta phải tạm thời xếp thành phần này vào xáo tổ mà thôi. Một lưu ý khác đó là retinol cũng rất cần thời gian để phát huy hiệu quả. Thông thường khi mà sử dụng đều đặn từ 3 đến 6 tháng thì các bạn mới bắt đầu cảm thấy rõ được những chuyển biến lão hóa ngược của làn da. Và kết quả tốt nhất thường xuất hiện từ khoảng nửa đến 1 năm sau khi sử dụng. Đồng thời việc sử dụng cũng cần phải được liên tục duy trì để phát huy hiệu quả tốt nhất. Do đó nếu mà các bạn có trong tay loại thần dược này nhưng mà không hiểu bản tính của retinol, đang dùng cảm thấy chưa hiệu quả lắm, dùng hết một lọ chưa thấy hiệu quả rồi buông bỏ thì thật là uổng phí như Châu có nói lúc nãy, bởi vì nó sẽ trở thành công giả tràng xe cát thôi. Đã gọi là thần dược thì chắc chắn là sẽ công hiệu rồi, nhưng mà dùng thuốc thì cũng phải chọn đúng loại, dùng đúng liều đúng cách chứ phải không nè. Vậy thì chúng ta nên làm thân với retinol theo cách nào đây? Trong clip lần sau Châu sẽ hướng dẫn cho các bạn cách chọn mua và cách sử dụng retinol sao cho hiệu quả nhất. Còn bây giờ hãy xem kỹ lại những lưu ý khi sử dụng retinol mà Châu đã chia sẻ trong clip ngày hôm nay nhé. Nếu có gì thắc mắc các bạn hãy comment để Châu giải đáp cho các bạn. Đừng quên nhấn subscribe kênh để cùng Châu tìm hiểu về những bí quyết làm đẹp khoa học và an toàn. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới.